Việt xin thân ái kính chào tất cả quý khán thính giả của đài truyền hình Việt Mỹ. Kính thưa quý khán giả, hôm nay một buổi nói chuyện giữa công ty Quốc Việt là do anh Tuấn Nguyễn, CEO, là chủ company, và bên cạnh anh Tuấn Nguyễn là một luật sư đại diện của anh là anh John Trần. Anh là đại diện cho một cái lawsuit bắt đầu từ 2012 cho đến ngày hôm nay là 2019, đã trải qua 7 năm và sự kiện này đã được chiến thắng. Và xin anh Tuấn Nguyễn, anh có thể nói về, anh gửi lời chào khán giả cũng như anh Tuấn. Dạ, chào anh David và chào tất cả quý vị của đài truyền hình Việt Mỹ, đại diện cho công ty thực phẩm Quốc Việt, gửi lời chào đến tất cả các quý vị. John, can you please say hi to our audience? Yeah, cảm ơn David. Thank you for having me. My name is John Tran and I represent Quốc Việt Foods and I'm a patent and trademark attorney. Kính thưa quý vị, anh John Trần là anh là patent trademark đại diện cho công ty Quốc Việt. Anh là một người rất là trẻ và đã chiến thắng trong vụ kiện từ 2012. Và xin anh Tuấn Nguyễn, anh có thể nói về cái sự kiện này bắt đầu như thế nào thưa anh? Dạ, thưa anh David và tất cả quý vị khán giả của đài Việt Mỹ, cái quan tòa này xảy ra là từ 2012, nhưng mà trước đó khoảng 2010 thì chúng tôi có một số các khách hàng gọi vào công ty chúng tôi nói là họ mua lầm cái sản phẩm, bởi vì ngoài thị trường, ngoài Quốc Việt ra còn có một công ty thứ hai nữa là VIETMY Foods. Họ dùng các cái tên thương hiệu độc quyền của chúng tôi trên các cái sản phẩm của họ. Thì khi khách hàng đến chợ họ mua thì chẳng hạn như họ mua cốt phở bò, thay vì họ mua của chúng tôi thì họ mua của công ty VIETMY Foods. Sau khi họ sử dụng thì họ thấy rằng là hai cái phẩm chất nó không có giống nhau. Ngoài vấn đề không giống nhau mà cái phẩm chất không có ngon bằng của Quốc Việt, trong cái sản phẩm của VIETMY Foods còn có thêm bột ngọt nữa. Vì lý do sau đó, sau 2 năm chúng tôi nghiên cứu và tìm hiểu, và sau đó chúng tôi nhờ luật sư John Trần, bên nhóm luật sư của John Trần, đại diện cho chúng tôi gửi thư cho bên VIETMY Foods yêu cầu họ là không có được dùng các cái thương hiệu độc quyền của chúng tôi, nhưng họ cho rằng là tất cả những các cái thương hiệu độc quyền của chúng tôi là bình thường mà chúng tôi không có thể nào mà lấy cái bản quyền được. Vì lý do đó chúng tôi phải đưa họ ra tòa. Anh John Trần, can you briefly talk to our audience how hard this case process to? Yeah, I'll be glad to. And again, thank you for having me on David. I think, especially for the Vietnamese community, you know, the topics of trademark law, intellectual property, excuse me, is still very new to the community, and so there can be a lot of misconceptions about what are trademarks and who owns them, and what do they mean for my business. So I think for the Quốc Việt case, it was a very important case for the community because these types of cases don't always happen. You know, a lot of these cases, they will settle and never go anywhere. But in this case, both Quốc Việt and VIETMY Foods found it so important that to fight this case in regards to Quốc Việt. Obviously, trademarks are so important to protect the business's logo, slogan, or product name. Okay. And something that is important to be understood is trademarks are there to protect the consumer. Okay. It protects the consumer from confusion between different products. Right. For example, if you love Coca-Cola, if you go in the store, you want to buy a Coke, but there's 20 other names of Cokes out there. Yes. How do you know which product is the one you like? Yeah. Right. So trademarks are there to protect consumers from confusion. So when Tuan came to me about this case, I understood very early how important it was for his company to protect the trademark goat for his company, and how much hard work and investment they put into that brand to build it to where they are, and how important it was to protect it. So so when we agreed to take the case, we understood that the difficulties was we're dealing with a Vietnamese term, but we're going to have to try this case before a predominantly Caucasian jury. So it was very difficult, obviously, to explain that to a jury in regards to the history of the Vietnamese language, the meaning of goat, which can mean 20 different things, right? And so we needed experts, and we needed the ability to explain it in a simple terms to the jury in regards to
trademarks, and really this case was more about trademarks. It was more about the defendant here, competing unfairly with our client, stealing our trademarks and then using it to compete against them. That's not how we do things right here in America. And the trademark laws protect companies like Quốc Việt Foods from that occurring. Dạ, kính thưa quý vị, cũng như anh John, anh có nói là cái chữ code mà do công ty Quốc Việt đã trademark từ bắt đầu khai trương company đã lấy cái code rồi. Một cái công ty tên là VIETMY Foods đã dùng cái từ code đó để mà quảng bá ra thị trường. Thì cái chữ code đó là trademark bởi anh Tuấn Nguyễn của công ty Quốc Việt. Và thưa anh, trong cái tiến trình mà anh đưa ra ngoài tòa án cũng như đưa ra public về cái chữ code này, thì lúc mà người ta sử dụng cái công ty VIETMY Foods sử dụng cái từ code này đó, thì qua một cái tiến trình 7 năm đó, thì cái công việc mà anh ra jury rồi ra tòa rồi bắt anh forward giấy tờ, thì cái công việc nó khó khăn như thế nào, anh có thể giải thích cho khách hàng? Dạ, thưa anh David và tất cả quý vị khán giả của Đài Việt Mỹ, là thường trong cộng đồng của người Việt mình thì có những khi mình có những danh từ mình xài rất là quen, nhưng mà không có nghĩa là quen cho những cái mặt hàng nào đó. Thí dụ như trong trường hợp của Quốc Việt thì trước khi mà Quốc Việt thành lập thì nói chung là hầu hết chưa có một công ty nào mà sử dụng các cái tên mà Quốc Việt hiện nay đang sử dụng. Từ ngày mà Quốc Việt thành lập, và Quốc Việt đã bỏ bao nhiêu thời gian và tiền để quảng bá cái thương hiệu này, thì một công ty thứ hai đó là VIETMY Foods sử dụng cái tên y chang như của Quốc Việt để họ bán cái sản phẩm của họ, mà họ không có phải bỏ những tiền hoặc là cái thời gian để họ quảng bá cái sản phẩm của họ. Họ dùng những cái tên mà Quốc Việt đã gọi là đã quảng cáo và đã bỏ bao nhiêu năm để mình phổ biến rồi làm demo ngoài thị trường, thì họ dùng cái đó để họ thu cái lợi nhuận riêng cho họ. Yeah. Thì khi mà Quốc Việt đưa họ ra tòa, thì cái khó khăn nhất trong cái con tòa này là bởi vì đa số những người bồi thẩm đoàn, phải nói là hết tổng quát là người không có biết nói tiếng Việt. Thì cái khó khăn của bên công ty, bên luật sư của John Trần là phải làm sao cho họ hiểu thứ nhất về cái phong tục của người Việt Nam mình, và cái thứ hai nữa là cái cách dùng của tiếng Việt của mình. Thì sau đó bồi thẩm đoàn mới hiểu được cái quan tòa này nó quan trọng như thế nào. Và sau khi đó thì họ đã sau một quan tòa kéo dài khoảng 2 tuần lễ, thì tất cả 8 người bồi thẩm đoàn họ đều đồng ý cho rằng là cái trademark độc quyền này là của Quốc Việt, và sau đó họ đã tặng cho công ty thực phẩm Quốc Việt thắng cái quan tòa năm 2016. Yeah. Yeah. Anh John Trần, can you briefly about how the case settled down with the VIETMY Food? Sure. What the maximum you request to pay all the damage to Quốc Việt? And Sure. The case settled down $750,000. So can you talk about that? Right. I think to be clear, this case was never about money for Quốc Việt Foods. It was more about stopping another competitor from illegally using their trademarks. But obviously, when someone infringes or illegally uses another's trademarks, there's consequences for that. Yes. One consequence is a defendant who loses in a trademark case, they can be liable to pay damages to the trademark owner, which is what occurred in this case. So after we won the federal appeal and the case came down, the judge agreed that Quốc Việt owned the trademarks and won that portion of the case. And the case was going to continue now just on the damages, just to decide how much damage VIETMY Food was going to pay Quốc Việt for using their trademarks illegally. But instead of going for another trial, since this case was 7 years, wow. 7 years, long time. So instead of going to another trial just for damages, the parties agreed to mediate and privately settle the case in regards to the damages through mediation. And the agreed amount, I believe, was $700,000 plus some additional corrective advertising that VIETMY Foods had to do to properly inform the public of
who owns the trademarks, the goat marks, which was very important to us, was to educate the consumer in regards to the trademark rules and also clarify the confusion regardless to the goat mark. Ok, thank you anh. Dạ, đến anh Tuấn Nguyễn thì anh có đôi lời gì mà để gửi đến tất cả những khách hàng của anh là cái case này anh đã chiến thắng trong những năm tháng vừa qua. Thì anh muốn nhắn gì tới những khách hàng của anh thưa anh? Dạ thưa tất cả quý vị, trước hết xin đại diện cho công ty thực phẩm Quốc Việt cảm ơn anh David và đài truyền hình Việt Mỹ đã cho chúng tôi đến đây có cơ hội để được phỏng vấn. Chúng tôi đại diện cho công ty thực phẩm Quốc Việt cảm ơn tất cả các quý vị đã ủng hộ chúng tôi trong những năm qua và trong tương lai. Hy vọng rằng mỗi ngày chúng tôi sẽ ra những mặt hàng mới và sẽ có những mặt hàng để ủng hộ những sự nhu cầu của quý vị. Chúng tôi cảm ơn quý vị trong những năm qua và hy vọng rằng là sau cái quan tòa này thì có nghĩa là chúng tôi chỉ là một công ty duy nhất được độc quyền sử dụng những cái thương hiệu mà đã được đăng ký. Thì như thế quý vị sẽ không phải bị nhầm lẫn với những công ty khác. Thì đó là một sự bảo đảm cho quý vị và chúng tôi đã cố gắng hết sức để giữ được những cái phần gọi là lẫn lộn ở ngoài thị trường. Thì trong tương lai quý vị không có phải lẫn lộn với những mặt hàng khác mà quý vị phải có sự an toàn để khi quý vị sử dụng sản phẩm của Quốc Việt. Cảm ơn anh. Mr. John Chung, would you like to send some message to our audience, also to our business owner, how important about trademark to protect the business? Yes, thank you, David. Again, trademarks are there to protect the consumer from confusion. So for businesses, it's always a great idea to protect important names, slogans, words that connect with your business. And so in regards to trademarks, if you have a goods or services that you want to associate with the name to help customers associate that brand to your company, that's what trademarks are for. Okay, so it's always a good idea to consult a competent trademark attorney in your area to talk to them about protecting your brand, protecting your trademarks, because over time, trademarks can become very, very valuable because consumers over time come to understand a particular trademark is connected to a product or service of that company, right? So a lot of goodwill, a lot of value can be established over time. So I always tell my clients, protect your intellectual property, protect your trademarks, because that is your foundation of your business. Okay, without that protection, it's like building a house on shifting sand. It's not going to be very, very stable. So intellectual property, trademarks in particular, like this case, can be very, very valuable for a company to protect themselves against competitors, but also over time build goodwill in the products or services that are connected to those trademarks. Rất là cảm ơn anh John Chung. Kính thưa quý vị, trademark very important trong những cái business. Cũng như tờ báo Việt Mỹ từ ngày mà bắt đầu về đây là 2013 đã có một cái hình tượng của hai người chiến sĩ Việt Nam Cộng Hòa cũng như một người chiến sĩ Mỹ, cũng là hai cái thần tượng trong cái thành phố Westminster mà đã có một cái tượng đài. Thì lúc đó thì thành phố Westminster có gọi Việt Mỹ lên vì sao lấy cái tượng đài của họ, nhưng Việt Mỹ đã về đây đã làm trademark rồi từ 2008 nên mọi chuyện đều đi vào luật pháp hết. Tất cả những cái business nào cũng có một cái luật pháp, từ trademark cho tới patent, mọi thứ đều là phải có luật sư cố vấn cho chúng ta. Nếu quý vị có cần một cái trademark để bảo đảm cho cái công ty của mình thì quý vị hãy xin liên lạc với anh John Chung qua số điện thoại là 949 852 4430. Thưa anh Tuấn Nguyễn, thì anh có đôi lời gì để mà kết thúc trong chương trình ngày hôm nay? Dạ thưa tất cả quý vị của đài và tất cả bạn David và đài Việt Mỹ, truyền hình Việt Mỹ, cảm ơn tất cả quý vị đã cho chúng tôi một cơ hội đến đây để chia sẻ những liên quan về cái quan tòa về trademark này, và chúng tôi cảm ơn tất cả các quý vị đã ủng hộ chúng tôi trong các năm qua. Quý vị có cần biết thêm chi tiết thì hãy vào website quocviet.com, www.quocviet.com, hoặc đi tìm để làm một cái trademark. Trước lúc mình mở một cái công ty thì hãy đến anh John Chung qua số điện thoại là 949 852 4430
hoặc là www.rsemalaw.com. Và rất là cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Business trong ngày hôm nay. Thân chào quý vị.